Con trai lớn bảo, Soja trải lại chăn trong kho trước, rồi cùng anh đi tìm Lashima. Soja nói, mình vừa dọn kho xong, không ai được ở lại đó nữa. Con trai lớn nói, nếu không cho ở kho, thì anh sẽ vào nhà lớn ở. Soja bảo anh đừng mơ, nhà lớn là của cô ta cũng không cho con trai lớn vào. Con trai lớn nói, trong đầu cô chỉ có chuyện nhà cửa, cô không thể sống tử tế hơn sao? Soja nói, anh biết cô ta cần nhà, sao còn nói nhiều làm gì? Con trai lớn nổi giận, anh đẩy Soja ngã xuống, nói kho họ vẫn sẽ tiếp tục ở. Dọn xong kho, anh sẽ đi tìm Lashima, đợi Lashima quay về, thì Soja đừng làm khó cô ấy nữa. Nói xong con trai lớn quay vào dọn kho, anh vào kho nhìn thử, không thấy mấy cái chăn đâu, nên quay ra hỏi Soja, hỏi cô ta đem chăn cất đi đâu rồi. Soja nói với anh, cô ta đã mang hết chăn đi giặt ướt hết rồi. Con trai lớn nói, cô ta cố tình. Soja thừa nhận mình cố tình đó, chỉ để không cho họ quay lại ở kho. Giờ không còn chăn nữa, xem họ ngủ kiểu gì. Soja cứ thích gây chuyện, lúc nào cũng làm điều xấu. Con trai lớn nói, nếu cô đã giặt hết chăn của tôi, thì tôi sẽ dùng chăn của cô. Nói rồi anh cầm cây chổi lên, bắt Soja vào phòng lấy chăn ra, mang ra trải trong kho. Nếu không làm thì anh sẽ xử lý. Soja nói, nếu đưa chăn cho anh, thì cô ta với Song Sinh ngủ sao đây? Cô ta bảo anh chờ 2 ngày, đợi chăn giặt khô rồi, mới cho anh quay lại ở. Con trai lớn nói, còn bắt tôi đợi 2 ngày, vậy 2 ngày này tôi ở đâu? Rồi anh ép Soja dọn lại kho. Soja nói, không có chăn thì dọn kiểu gì? Cô ta cũng không biết làm sao. Lúc này bà mẹ chồng từ phòng khách đi ra. Con trai lớn hỏi, sao bà không ngăn Soja? Sao lại để cô ta dọn kho? Bà mẹ chồng nói, bà đã ngăn rồi, nếu không có bà, thì Soja đã làm ướt cả kho luôn rồi. Nghe vậy con trai lớn càng bực hơn, anh quay sang trách Soja, rồi lại hỏi bà mẹ chồng, Lashima đi, rồi có phải do Soja ép đi không? Bà mẹ chồng nói, không nghe thấy cãi vã, có lẽ Lashima tự rời đi, lúc đi còn bế theo 2 đứa nhỏ. Con trai lớn trách bà sao không giữ lại. Soja lại nói, Lashima nên đi luôn, tốt nhất đừng bao giờ quay lại. Con trai lớn hỏi, bà mẹ chồng Lashima đi đâu? Bà mẹ chồng nói, bà cũng không rõ, ngoài 2 đứa nhỏ, Lashima còn đem theo vài bộ đồ, xem ra cô ấy đã quyết tâm rời đi, mang theo cả bọn trẻ, mà Lashima lại không có điện thoại. Nếu con trai lớn không tự đi tìm, thì Lashima sẽ không quay về nữa. Soja vẫn nói lời khó nghe, bảo con trai lớn đừng ở trong nhà nữa, bảo anh ra ngoài như Lashima luôn đi. Soja đúng là chẳng biết điều, người nên rời đi nhất là cô ta, nhưng cô ta lại không đi, còn đứng đó nói mỉa mai. Giờ Lashima đã đi rồi, Soja lại càng đắc ý. Bà mẹ chồng lo cho Lashima nên định đi tìm, nhưng con trai lớn nói, bà lớn tuổi rồi, anh không yên tâm, bảo bà ở nhà nghỉ đi. Đợi Soja giặt xong chăn, anh sẽ kéo Soja đi tìm cùng. Bà mẹ chồng nói, chân Lashima vẫn chưa khỏi hẳn, chắc cô ấy không đi xa được. Con trai lớn nói, dù Lashima không phải do Soja ép đi, thì cũng có liên quan tới Soja, nên bắt Soja đi tìm, để cô ta lần sau không dám làm khó Lashima nữa. Làm vậy mới chừa được. Soja nói, cô ta không đi. Con trai lớn bảo nếu không đi, anh sẽ kéo cô ta đi, bảo Soja giặt nhanh chăn đi, đừng làm mất thời gian nữa. Nếu Soja còn chần chừ, anh sẽ bắt cô ta tự chịu hậu quả. Sắp xong mọi thứ, con trai lớn lấy mấy tấm chăn chưa bị ướt, rồi bắt đầu dọn lại kho. Trong kho chỉ còn chăn lót, chăn đắp thì chẳng còn cái nào, có dọn xong cũng chẳng giải quyết được. Con trai lớn không cho Soja giặt nữa, bắt cô ta đi tìm Lashima cùng anh. Soja nói, nếu cô ta đi tìm Lashima, thì Song Sinh ở nhà không ai trông. Con trai lớn nói, cô cũng biết lo cho Song Sinh sao, vậy mà cô giặt hết chăn ngủ trong kho. Nếu con tôi và Lashima quay lại, thì chúng tôi làm sao đây? Bà mẹ chồng bảo con trai lớn nên xử lý Soja. Bà nói, Soja chỉ biết nghĩ cho Song Sinh, còn người khác thì chẳng coi ra gì. Bảo anh dạy cho Soja một bài học, để lần sau cô ta không dám nữa. Soja giặt xong chăn rồi, cô ta đem treo lên phơi, còn nói mong hôm nay có mưa để chăn ướt lại, rồi đá mạnh cửa kho, bảo con trai lớn, tôi giặt xong rồi đấy. Con trai lớn nói, Soja quá đáng thật, anh nghe hết lời cô ta nói rồi, sao cô lại ác vậy? Soja nói, cô ta chỉ mong trời mưa, để chăn lại ướt tiếp, cho con trai lớn không có chăn đắp. Con trai lớn tất nhiên tức giận, anh lại kéo Soja ra nói chuyện. Soja đúng là tự chuốc lấy, chẳng ai thấy thương cô ta đâu. Dù con trai lớn có trách nặng lời, cũng không ai banh cô ta. Soja bị mắng một trận, cô ta chỉ vào con trai lớn, nói mình đã giặt chăn cho anh, mà anh vẫn gây áp lực cho cô ta. Con trai lớn nói, chính vì cô giặt chăn, nên tôi mới bực, không có chăn thì tôi lấy gì đắp ban đêm. Soja nói,
con trai lớn không có chăn thì chẳng liên quan gì tới cô ta. Con trai lớn nói, Soja nói vậy mà không thấy áy náy chút nào sao? Tôi là chồng cô, sao cô lại nói vậy được chứ? Soja nói, cô ta chẳng thấy áy náy gì, giờ cô ta đã giặt xong chăn rồi, cô ta phải vào phòng chăm song sinh. Con trai lớn không cho cô ta vào chăm, bắt cô ta đi tìm Lashima cùng anh. Soja nói, cô ta không rảnh đi cùng, song sinh đang đói, cô ta phải đi cho bú. Con trai lớn lại nổi nóng, lần này Soja cũng đáp trả. Soja đúng là hay nói lời khó nghe, lần nào bị con trai lớn mắng, cũng vì cô ta nói quá đáng. Soja trốn vào phòng khách, rồi ôm song sinh vào lòng, sau đó gọi con trai lớn bên ngoài. Cô ta nói, nếu anh bắt cô ta đi tìm Lashima, thì cô ta sẽ bế song sinh đi luôn, xem con trai lớn có nỡ không. Soja ra ngoài gây rối, còn bày đủ lý do lạ đời, chỉ để con trai lớn thôi ép cô ta đi tìm Lashima. Đúng lúc này ông bố chồng quay về, thấy con trai lớn, ông hỏi, sao con không đi làm? Con trai lớn nói, anh có đi làm, nhưng bà mẹ chồng gọi nên anh mới về. Ông bố chồng nói, có chuyện gì quan trọng hơn làm việc? Con trai lớn nói, Lashima bế bọn trẻ đi rồi, là do Soja ép cô ấy đi. Ông bố chồng bảo con trai lớn nói bậy, Lashima đi thì liên quan gì đến Soja, bảo anh tự ra ngoài tìm. Con trai lớn nói, nếu Soja không hay làm khó Lashima thì sao cô ấy lại bỏ đi chứ? Con trai lớn nói với ông bố chồng, bắt Soja đi tìm Lashima cùng anh. Ông bố chồng nói, Soja phải chăm song sinh, còn phải lo việc nhà, không rảnh đi tìm. Với lại hai đứa gặp nhau là cãi nhau, dù có tìm được Lashima rồi, Lashima thấy Soja thì còn chịu quay về sao? Con trai lớn nói, ông bố chồng rõ ràng thiên vị Soja, chỉ khi Soja chịu xin lỗi thì Lashima mới thấy có thành ý, rồi mới chịu về cùng anh. Ông bố chồng trách con trai lớn nói linh tinh, sao lại bắt Soja xin lỗi Lashima? Con trai lớn nói, nếu Soja không lợi dụng lúc anh vắng nhà, thì Lashima có bế con đi không? Ông bố chồng nói, dù Lashima bỏ đi là do Soja gây ra, thì cũng không thể để Soja đi tìm, càng không thể bắt Soja xin lỗi. Ông bố chồng cứ làm mọi thứ rối thêm, không có ông, nhà đã không loạn thế này. Con trai lớn lại chỉ vào kho, Soja lợi dụng lúc họ không ở nhà, giặt ướt hết chăn trong kho. Ông bố chồng nói, Soja làm vậy là đúng, giặt chăn cho họ là vì muốn tốt cho họ. Con trai lớn nói, giặt hết chăn như vậy, đêm anh không có chăn đắp thì ngủ sao được. Ông bố chồng nói, dù sao anh cũng phải ra ngoài tìm Lashima, không cần chăn làm gì. Còn con trai lớn thì tự lao đi, bảo đêm nay chịu khó ngủ tạm. Con trai lớn nói, ông bố chồng banh Soja nên mới nói được những lời như vậy. Ông bố chồng nói, ông không hề banh Soja, ông chỉ nói đúng sự thật thôi. Con trai lớn nói với ông bố chồng, nếu ông không cho Soja đi tìm Lashima cùng anh, thì ông phải đi với anh. Ông bố chồng nói, sao ông phải đi? Lashima là vợ anh, thì anh tự đi tìm đi. Con trai lớn nói, Lashima trước đây chăm ông không ít, ông quên hết rồi sao? Ông bố chồng nói, Lashima chăm ông là chuyện đương nhiên, vì ông là ông bố chồng của cô ấy. Nghe ông bố chồng nói vậy, thật khó chấp nhận. Nếu Lashima nghe được, chắc sẽ buồn lòng lắm. Lashima và vợ cả đều là người hiền lành, ở trong nhà, họ luôn chăm ông bố chồng rất tận tình. Vậy mà, trong mắt ông bố chồng, họ vẫn không bằng Soja. Ông bố chồng nói với con trai lớn, anh tự đi tìm Lashima đi, ông và Soja đều không đi cùng đâu. Con trai lớn mặc kệ ông bố chồng, anh đứng ngoài gọi vào, bảo Soja ra đây nói chuyện. Soja đang dọn bếp, cô ta nói, không muốn nghe con trai lớn nói, cô ta còn việc quan trọng hơn phải làm. Soja không ra, thì con trai lớn cũng không đi. Ông bố chồng đành vào gọi Soja, bảo cô ta ra ngoài một chút, ông sẽ đứng đó bảo vệ cô ta. Nghe ông bố chồng nói vậy, Soja mới chịu ra. Quan hệ ông bố chồng với Soja càng lúc càng thân, việc con trai lớn không làm được, ông bố chồng lại làm dễ dàng, làm người ta càng thấy nghi ngờ. Soja ra đến sân, ông bố chồng dặn con trai lớn, không được làm gì Soja, có gì nói nhanh đi. Con trai lớn bắt Soja viết thư xin lỗi Lashima, rồi anh sẽ cầm thư đi tìm cô ấy. Ông bố chồng đẩy con trai lớn ra, bảo chuyện đó mà anh cũng nghĩ ra được, ông không cho Soja viết xin lỗi đâu. Con trai lớn nói có thư xin lỗi thì Lashima mới chịu quay về, còn nếu không có, anh không dám chắc Lashima sẽ về. Có ông bố chồng đứng ra banh, Soja càng tỏ vẻ ngang ngược. Con trai lớn vừa định làm lớn chuyện thì ông bố chồng đã chắn lại, ông quay sang gây áp lực với con trai lớn. Soja thấy ông bố chồng đứng ra, cũng hùa theo, hai người cùng gây khó cho con trai lớn. Không hiểu ông bố chồng nghĩ gì nữa, ông lại cùng Soja làm khó chính con trai mình. Con trai lớn đưa Soja hai lựa chọn, một là đi tìm Lashima cùng anh,
hai là viết thư xin lỗi. Ông bố chồng lại cản, nói cả hai chuyện đều không cho Soja làm, bắt con trai lớn tự đi tìm Lashima. Con trai lớn không nghe theo nữa, anh kéo Soja định đi cùng, nhưng Soja hất tay ra. Ông bố chồng nói, con trai lớn có vấn đề sao? Soja không muốn đi cùng, sao cứ ép cô ta? Con trai lớn bảo ông đừng xen vào, rồi lại định kéo Soja. Ông bố chồng nói, nếu anh còn làm khó Soja, thì ông sẽ không cho anh đi tìm Lashima nữa. Rồi ông lại che chở Soja vào phòng khách. Con trai lớn nói với ông bố chồng, ông không thể thôi banh Soja được sao? Ông bố chồng nói, ông không hề banh. Ông bố chồng không còn che giấu nữa, ông nhất quyết đuổi con trai lớn đi. Soja thấy vậy mừng ra mặt, cô ta cũng hùa theo đuổi anh. Ông bố chồng bị Soja làm cho mù quáng rồi. Con trai lớn nhắc ông đừng để Soja lừa, nhưng ông bố chồng lại bảo Soja khóa kho lại, dù Lashima có quay về, cũng không cho họ ở kho nữa. Ông bố chồng muốn cắt đường lui của con trai lớn, không cho anh và Lashima quay lại. Ông chỉ lo sống cho thoải mái, chẳng nghĩ người khác sẽ ra sao. Con trai lớn nói với ông bố chồng, nếu con và Lashima không về nữa, ai sẽ chăm ông đây? Soja bảo con trai lớn cứ yên tâm, cô ta sẽ chăm ông bố chồng, bảo anh cứ đi cho khuất mắt, đừng quay lại nữa. Con trai lớn hỏi, rốt cuộc Soja đã làm gì mà ông bố chồng lại tin cô ta đến vậy? Ông quên chuyện trước đây rồi sao? Ông từng bị Soja đuổi ra ngoài chịu khổ. Soja nói, chuyện trước kia là do cô ta sai, nhưng cô ta đã xin lỗi ông bố chồng rồi. Con trai lớn nói, Soja xin lỗi dễ như thở. Soja nói, cô ta thật lòng xin lỗi ông bố chồng, ông cũng đã tha thứ rồi, bảo con trai lớn đừng nhắc lại chuyện đó nữa. Ông bố chồng nói với con trai lớn, ông đã chấp nhận lời xin lỗi của Soja, sau này đừng nói lại nữa. Con trai lớn nói, nếu ông còn tin Soja, thì rồi ông sẽ lại chịu thiệt, đến lúc hối hận cũng không kịp. Ông bố chồng chỉ vào Soja, nói ông chọn tin cô ta, bảo con trai lớn không cần nói thêm. Giờ Lashima đã đưa bọn trẻ đi rồi, thì anh đi tìm họ đi, tìm được cũng đừng quay về nữa, kho đã bị ông sử dụng rồi. Con trai lớn hỏi, không cho bọn con về, thì ở đâu bây giờ? Soja nói với con trai lớn, chẳng phải anh đã tìm tổ chức từ thiện sao? Họ có thể giúp anh xây nhà, anh đi tìm họ đi. Con trai lớn bảo Soja đừng vội mừng, vì anh biết rõ, chủ ý đuổi anh đi là do cô ta bày ra. Soja nói, cô ta chỉ mượn kho thôi, vì kho vốn không thể ở, nên họ buộc phải rời đi. Ông bố chồng giục con trai lớn đừng trì hoãn nữa, dù anh có như thế nào, ông cũng không cho ở kho nữa. Nói xong, ông bố chồng lại gọi Soja, bảo cô ta mang rác ngoài sân vào kho, kẻo bị mưa ướt. Con trai lớn nghe vậy chỉ cười chua chát. Anh nói với ông bố chồng, con là con trai của ông, vậy mà còn không bằng đống rác, rác còn có chỗ để cất, còn con chỉ có thể đi lang thang. Nếu ông tin Soja đến vậy, thì con chiều theo ý ông. Khi con tìm được Lashima, con sẽ đưa cô ấy rời đi luôn. Sau này nếu ông gặp chuyện, đừng gọi con nữa. Ông bố chồng nói, ông chẳng gặp chuyện gì đâu. Soja nói với ông bố chồng, cô ta sẽ chăm ông chu đáo, để ông càng quyết tâm, đuổi con trai lớn và Lashima đi. Soja bắt đầu dọn dẹp nhà cửa để chứng minh. Ông bố chồng thật sự bị Soja mê hoặc. Ông bảo con trai lớn mau rời khỏi nhà, không có anh và Lashima, ông vẫn sống tốt như thường. Ông đúng là quên nhanh thật, trước kia bị Soja làm khó, ông còn cầu xin con trai lớn quay về giúp, giờ thì quên sạch rồi. Cũng phải công nhận, Soja đóng kịch rất giỏi, cô ta lấy lòng ông bố chồng rất tốt, cứ xem tiếp rồi sẽ rõ. Soja lấy nước tẩy rửa, rồi nói với bà mẹ chồng, bà hãy ủng hộ ông bố chồng đuổi họ đi, chỉ cần họ đi rồi, việc nhà cô ta làm hết. Nói xong Soja bắt đầu lau gương, bà mẹ chồng nói, bà không đồng ý đuổi họ, vì Soja dọn dẹp cũng có mục đích, cùng lắm được 2 ngày là thôi. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng im đi, ông nói ông tin Soja đã thay đổi, cô ta sẽ chăm ông như vợ cả. Bà mẹ chồng sợ quá không dám nói nữa. Con trai lớn định vào phòng khách, Soja liền xịt nước tẩy vào anh, không cho anh vào. Ông bố chồng cũng cấm con trai lớn vào, bảo anh cứ đi tìm Lashima và bọn trẻ, tìm được cũng đừng quay lại nữa. Nhưng ông bố chồng lại nhắc thêm, bảo con trai lớn đừng quên nộp tiền sinh hoạt, nếu không nộp, đến lúc nhà của Maria hết hạn, ông sẽ sang tên nhà cho Soja. Soja còn cố tình gây áp lực với con trai lớn. Anh vừa định cãi lại, ông bố chồng lại đứng ra ngăn. Cách ông bố chồng cư xử thật khó hiểu, cứ như ông thích bị Soja dắt mũi vậy. Ông bố chồng đúng là quá cố chấp, không đuổi con trai lớn thì ông không yên lòng. Con trai lớn cũng tức đến nghẹt thở. Anh giải thích thế nào, ông bố chồng vẫn không tin. Cuối cùng con trai lớn cũng không nói nữa. Trước khi đi, anh còn cảnh cáo Soja, nói khi anh tìm được Lashima và bọn trẻ,
anh sẽ quay lại lấy đồ. Ông bố chồng giục anh đi ngay, nói dù anh có quay về, ở đây cũng không có chỗ cho anh nữa, tốt nhất đừng quay lại. Soja vội chạy tới đóng cửa, con trai lớn đi rồi. Soja vẫn chưa yên tâm, cô ta còn mở cửa nhìn theo. Soja đã đạt được mục đích, đuổi con trai lớn, giờ không biết cô ta tính tiếp thế nào. Con trai lớn rời đi, mục tiêu của Soja cũng đạt được. Ông bố chồng bắt đầu dặn dò Soja, bảo cô ta nhớ lời đã hứa. Soja nói, con trai lớn đi rồi, nhưng hành lý của họ vẫn còn đây, thế nào họ cũng quay lại. Ông bố chồng cũng không làm như lời đã hứa, không ném hành lý của họ đi. Ông bố chồng nói, bảo Soja chuyển hành lý của con trai lớn vào kho, nếu anh quay lại thì xách đồ đi luôn. Soja nói với ông bố chồng, nên ném hành lý ra ngoài đường, chứ không phải đem vào kho đâu. Là ông bố chồng lừa cô ta, nên cô ta không thể giữ lời hứa trước đó. Giờ cô ta chỉ lo dọn dẹp nhà cửa và chăm cặp song sinh, còn nấu ăn với việc khác thì để Good làm. Đợi con trai lớn và Lashima rời đi hẳn, thì cô ta mới chịu chăm ông bố chồng. Đúng là biết ngay mà, Soja thay đổi nhanh như lật trang giấy. Vậy mà ông bố chồng vẫn chọn tin cô ta. Ông bố chồng vào phòng khách tìm Good, nói con trai lớn và Lashima đã đi rồi, việc nhà thì để Soja làm, còn bà mẹ chồng phụ trách nấu cơm. Bà mẹ chồng nói, cuộc sống yên ổn bị ông làm dối hết, ông đuổi họ đi, giờ lại bắt tôi nấu cơm, tôi không muốn, họ đi rồi thì lấy gì mà ăn đây. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng yên tâm, con trai lớn đã hứa đưa tiền sinh hoạt, nếu không đưa, ông sẽ đi đòi. Ông không tin con trai lớn dám không đưa. Bà mẹ chồng nói, ông đuổi người ta đi rồi, ngoài kia còn phải thuê nhà, liệu còn đưa tiền cho ông không? Ông cứ chờ mà chịu thôi, đến lúc không còn gì ăn, xem ông còn làm lớn được nữa không. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng khỏi lo, rồi bảo bà mẹ chồng đun nước pha trà, vì ông đang khát. Bà mẹ chồng đi luôn. Ông bố chồng lại nói với Soja, bà mẹ chồng không chịu nấu cơm, bảo cô ta cố gắng làm giúp, đợi con trai lớn tìm được Lashima quay về, thì bắt họ xách hành lý đi luôn. Soja nói, cô ta làm đúng theo thỏa thuận, dọn nhà đã quá mệt rồi, không thể đi nấu cơm nữa. Đúng lúc đó bà mẹ chồng quay lại, nói đã đun sẵn nước nóng rồi, cặp song sinh đang đói, bảo Soja pha sữa cho chúng. Soja đứng dậy đi pha sữa. Ông bố chồng thấy bà mẹ chồng định đi, lại giục bà mẹ chồng đi nấu cơm, nói giờ này ông đói rồi. Bà mẹ chồng nói, mình đã pha trà cho ông rồi. Cuộc sống của vợ cả giờ tốt hơn trước nhiều. Abu ra ngoài làm việc kiếm tiền, cô ấy cũng được dùng máy giặt rồi. Thế mới thấy, rời khỏi nhà ông bố chồng là đúng. Nhà đó toàn chuyện rối ren, vợ cả và Lashima không bằng Soja, nhưng xét chuyện sống ổn định thì Soja không bằng ai. Hôm nay nhiếp ảnh gia lại ghé thăm vợ cả, kể chuyện con trai lớn và Lashima bị đuổi ra ngoài cho cô ấy biết. Vợ cả vẫn hiền lành như vậy. Cô nói đợi Abu về, sẽ bàn với Abu, anh, một chút, xem có giúp họ được không. Dù sao Abu và con trai lớn là anh em, nếu thật sự không có nơi đi, thì có thể tạm qua đây ở cùng. Vợ cả nghĩ vậy cũng hợp lý, vì họ đều là người bị liên lụy. Nếu họ hợp sức đối phó Soja, thì Soja sẽ chẳng được gì. Abu về rồi, anh còn mang theo nhiều đồ dùng, đưa hết cho vợ cả. Abu gặp nhiếp ảnh gia cũng chào hỏi. Nhiếp ảnh gia hỏi, sao hôm nay anh về sớm thế? Abu nói trời lạnh rồi, vợ cả muốn làm chuồng gà ở nhà, nên anh tranh thủ về giúp. Abu đúng là thay đổi rồi, trở nên biết lo cho nhà hơn. Hai đứa nhỏ cũng quấn anh, thấy anh về là chạy lại gần làm nũng luôn. Cuộc sống như vậy mới đúng là sống, cũng là điều mọi người muốn thấy. Abu chơi với bọn trẻ một lúc, rồi đứng dậy chuẩn bị vào phòng khách. Con gái cả chạy tới khóa vòi nước lại, chắc nước trong máy giặt đầy rồi. Cô bé gọi Abu tới xem. Abu rút ống nước ra, rồi mở máy giặt lên. Cô bé hỏi vợ cả chuyện làm chuồng gà, nói mình sẽ đi thay đồ, rồi làm chuồng gà. Vợ cả bảo anh nghỉ trước, ăn cơm xong rồi tính. Abu lấy giấy và bút, ngồi trong phòng khách dạy con gái cả tập viết. Con gái cả cũng lớn rồi, sắp đi học được rồi. Trước khi đi học, Abu muốn cho cô bé làm quen trước. Anh viết vài con số đơn giản lên giấy, cho con gái cả tô theo. Rồi cô bé cầm bút lên, nằm xuống đất viết từng nét. Vợ cả ra sân rửa bát đũa bữa sáng. Abu hôm nay về sớm để giúp vợ cả làm chuồng gà, để tiết kiệm chi phí. Anh lái xe của nhiếp ảnh ra ngoài hoang dã, tìm vật liệu xây dựng bỏ đi. Làm chuồng gà không cần vật liệu quá tốt, dùng đồ cũ dư thừa là được. Abu nhặt được vài thứ còn dùng được, cho vào cốp xe. Chẳng mấy chốc cốp đã đầy. Abu chở nhiếp ảnh ra về nhà. Về tới nơi, Abu gọi vợ cả ra, cho cô xem vật liệu mang về. Rồi hai người bắt đầu làm luôn, dỡ vật liệu xuống khỏi xe. Vợ cả thấy vật liệu Abu mang về có vẻ chưa đủ. Abu nói, nhà chỉ có mấy con gà con,
không cần làm chuồng to như vậy, chừng này là đủ dung rồi, nếu thiếu thì anh sẽ đi nhặt thêm. Một lúc sau, vật liệu cũng dỡ hết xuống, hai người lại dọn dẹp sân, bàn xem làm chuồng gà ở chỗ này. Vợ cả vừa làm vừa nói, cô đã kể chuyện con trai lớn bị đuổi ra ngoài cho Abu biết. Cô cũng nói mình muốn giúp con trai lớn, hỏi Abu có đồng ý không. Abu nói con trai lớn là anh em của anh sẵn lòng giúp, nhưng nếu để họ ở đây thì chỗ ở sẽ bị lộ. Đến lúc đó, ông bố chồng kéo tới đòi tiền sinh hoạt, hoặc xô ra tới đòi tiền sữa cho cặp song sinh. Nếu anh không đưa, nhà họ lại rối lên. Họ vừa mới có cuộc sống yên ổn một chút, anh không muốn bị làm phiền, càng không muốn họ làm phiền vợ cả. Abu nói đúng sự thật, nếu ông bố chồng và Soja biết chỗ này, chắc chắn sẽ kéo tới làm ầm lên. Khi đó họ hoặc phải dọn đi, hoặc cứ bị quấy rầy mãi. Vợ cả nghe xong, cũng bắt đầu do dự. Cô hỏi Abu phải làm sao, chẳng lẽ nhìn con trai lớn và Lasima ra ngoài chịu khổ hay sao? Abu nói, con trai lớn sẽ không đến mức vậy đâu. Trong tay anh ấy chắc chắn có chút tiền, cùng lắm thì thuê nhà sống như họ thôi. Nếu con trai lớn thật sự gặp khó khăn, thì bảo nhiếp ảnh ra báo cho họ biết, lúc đó giúp cũng chưa muộn. Nói xong, Abu lại tiếp tục làm chuông gà. Bụi bay mù mịt, vợ cả lấy khẩu trang đưa Abu đeo, lao cho anh cẩn thận hơn. Đeo xong, Abu bảo vợ cả tránh ra, không cho cô lại gần, bảo cô vào bếp đun nước pha trà. Abu, anh, một mình làm tiếp. Chẳng bao lâu chuồng gà đã xong. Abu còn phủ thêm lớp bạt chống thấm lên trên và vài bộ quần áo cũ, vừa giúp giữ ấm cho chuồng gà, cũng ngăn nước mưa tràn vào bên trong. Soja vui mừng ra mặt, con trai lớn tối qua cũng không về. Soja nghĩ ngôi nhà này sớm muộn cũng sẽ là của cô ta, rồi cứ thế dọn dẹp sân liên tục. Đây là ngày chăm chỉ nhất của Soja từ trước đến nay. Cô ta làm việc rất nghiêm túc, dọn sân mà hăng hái cực kỳ. Ba mẹ chồng đi tới, bảo Soja đừng vội mừng. Nếu con trai lớn và Lasima không về, thì mọi thứ trong nhà đều sẽ do Soja gánh hết. Soja nói cô ta sẵn sàng làm việc nhà, giờ họ đi rồi, cũng không ai tranh giành nhà với cô ta nữa. Cô ta còn nói sẽ dọn sân mỗi ngày, thậm chí còn xối nước rửa sạch sân, chỉ cần ba mẹ chồng đúng giờ nấu cơm là được. Ba mẹ chồng nói đồ đạc trong nhà sắp hết rồi, đến lúc đó xem lấy gì mà ăn, và chuyện nấu cơm cũng đừng trông vào ông. Lasima bị đuổi đi rồi thì Soja phải tự lo nấu ăn. Nói rồi ba mẹ chồng vào phòng khách đun nước pha trà cho ông bố chồng, bảo Soja dọn sân xong thì đi nấu cơm. Pha trà xong, ông bố chồng cầm lên uống ngay. Ông hỏi bà mẹ chồng, sao chỉ đưa có 2 viên đường, không có đường thì uống sao được? Bà mẹ chồng nói, đường trong nhà hết rồi, muốn ăn thì ông tự đi mua. Ông bố chồng nói, trước đây con trai lớn đã mua rồi mà, sao giờ lại bắt ông mua nữa? Vì không có đường, ông bố chồng bực quá, uống đúng một cốc, đặt cốc xuống rồi định ra ngoài tìm Soja. Ông còn dặn bà mẹ chồng cặp song sinh giúp ông ra nói chuyện tiền sinh hoạt với Soja. Ông bố chồng ra sân, nói trong nhà hết đường rồi, giờ con trai lớn không có nhà, bảo Soja đi mua đường, còn phải mua thêm gạo và rau, không mua thì mai sẽ thiếu đồ ăn. Soja bảo ông bố chồng gọi cho con trai lớn, bảo anh ấy đưa tiền sinh hoạt. Ông bố chồng nói, mới đuổi anh ấy đi hôm qua, hôm nay đã đòi tiền, liệu anh ấy có đưa không? Bảo Soja mua trước đi, vài hôm nữa rồi gọi cũng được. Soja nói, tiền của cô ta để mua sữa cho cặp song sinh, nếu đem mua đồ trong nhà thì cặp song sinh sẽ không có sữa uống. Ông bố chồng ở nhà cũng không có việc gì, trong tay ông còn tiền sinh hoạt con trai lớn đưa trước đó thì ông tự đi mua đi. Ông bố chồng nói, trước đây con trai lớn hay vắng nhà nên có đưa tiền sinh hoạt, nhưng gần đây anh ấy ở nhà toàn là tự mang đồ về, nên khoản tiền trước đó ông tiêu hết rồi. Kế hoạch bắt Soja đi mua đồ không thành, ông bố chồng liền theo sát Soja vào phòng, nói không mua đồ cũng được, trong nhà còn cầm cự được 2 ngày, nhưng giờ ông đang đói, bảo Soja ra nấu cơm cho ông. Tôi nhận ra một chuyện, cứ hễ trong nhà vắng người là ông bố chồng lại bám sát Soja. Soja đi đâu, ông theo đó. Xem ra ông bố chồng không rời Soja nổi rồi bước ra khỏi phòng. Nhưng cô ta không đi nấu cơm, mà ngồi ở phòng khách trông cặp song sinh. Ông bố chồng ngồi đối diện nhìn chằm chằm. Đúng lúc này con trai lớn về. Anh nói với ông bố chồng, anh đã tìm được Lasima rồi, bảo ông ra ngoài nói chuyện. Soja liền bảo ông bố chồng đừng ra. Cô ta còn gọi lớn với con trai lớn, bảo anh mau xách hành lý của mình đi luôn. Nói xong, cô ta mang quần áo của cặp song sinh ra, cất đồ xong thì đi tìm con trai lớn, hỏi anh đã tìm được Lasima rồi, sao còn đứng lì không chịu đi? Con trai lớn nói, anh không đi nữa, anh còn chuyện phải giải quyết. Soja nói, con trai lớn nhất định phải đi, vì đó là chuyện cô ta đã bàn với ông bố chồng.
Con trai lớn nói Lasima đã về nhà mẹ đẻ. Nhà mẹ biết ông định đuổi họ đi, nên họ phản đối rất quyết liệt. Họ nói, nếu họ bị đuổi đi, họ sẽ trắng tay hết. Nếu ông bố chồng còn đuổi nữa, thì nhà mẹ sẽ đến nói chuyện rõ ràng. Soja bảo ông bố chồng đừng bị dọa, cứ làm theo thỏa thuận là đuổi họ đi. Con trai lớn nói, mục đích chúng tôi ở lại là để đuổi cô ra khỏi đây. Nói xong anh cầm chăn đi về phía kho. Ông bố chồng lại nghe lời Soja thật. Ông bước tới giật chăn khỏi tay con trai lớn, nói ông đã quyết rồi, nhất định phải đuổi con trai lớn và Lasima đi. Dù nhà mẹ có tới, ông cũng không sợ. Con trai lớn đi về phía phòng ngủ, định lấy chăn của Soja dùng tạm, nhưng Soja kéo anh lại, không cho anh vào, bảo anh mau đi đi. Ông bố chồng cũng nói với con trai lớn, kho còn phải dùng để chứa đồ đạc, không có chỗ cho anh ở. Sau khi con trai lớn tới nhà mẹ của Lasima, anh quay về liền đổi ý. Dù ông bố chồng có đuổi nữa, anh cũng không đi. Anh nói anh sẽ ở trong kho, dù không có chăn đắp, anh vẫn sẽ ở lại. Anh không thể để Soja muốn làm gì thì làm. Ông bố chồng nói, kho là chỗ để đồ, không phải chỗ cho con trai lớn ở. Con trai lớn nói, ông cứ nghe lời Soja như vậy, rồi có ngày sẽ hối hận. Rồi anh quay sang nói với Soja, bảo cô ta đừng vội mừng. Căn nhà này không phải của cô ta, đây là nhà của hai anh em chúng tôi. Cô không có quyền đuổi chúng tôi đi. Soja nói, nhà này là của cô ta, không liên quan tới hai anh em họ. Con trai lớn nhắc Soja nhớ cho kỹ, không có hai anh em tôi, cô chẳng là gì cả. Con trai lớn bắt đầu cứng rắn hơn, làm vậy mới đúng. Rõ ràng mỗi người một căn nhà, sao lại để Soja xen vào được chứ? Con trai lớn nói với ông bố chồng, nhà là của hai anh em họ, không được đem ra làm điều kiện trao đổi. Soja còn đang bắt ông bố chồng pha trà. Ông bố chồng thấy Soja bị làm khó, liền quay sang mắng con trai lớn. Ông nói, nhà này là của ông do ông xây, ông muốn cho ai thì cho. Ông bố chồng bị Soja mê hoặc rồi, chỉ biết banh cô ta, đến cả con trai mình cũng mặc kệ. Con trai lớn nói, ông thiên vị Soja như vậy, rốt cuộc cô ta có gì tốt chứ? Nếu chúng tôi không ở đây, cô ta sớm muộn cũng đuổi ông đi. Ông bố chồng nói, Soja đã thay đổi rồi. Mấy hôm con trai lớn đi vắng, cô ta ngày nào cũng làm việc nhà. Con trai lớn nói, tất cả chỉ là diễn thôi, giờ anh không đi đâu cả, anh sẽ ở đây để nhìn chừng Soja. Ông bố chồng nói, con trai lớn đã hứa đàng hoàng, sao tự nhiên lại đổi ý? Con trai lớn nói, nếu anh thật sự đi, người chịu thiệt chỉ có ông bố chồng và bà mẹ chồng thôi. Anh nói không sai, với Soja như vậy, không thể bỏ đi cho xong, mà phải ở lại để đối mặt, đó mới là lựa chọn đúng của con trai lớn. Nhưng ông bố chồng vẫn nói, con trai lớn nuốt lời, không làm theo thỏa thuận. Con trai lớn nói với ông, anh ở lại cũng là vì ông thôi, anh không muốn có ngày ông gặp chuyện rồi lại phải gọi anh. Con trai lớn nói đúng, anh không cần phải đi. Soja thấy con trai lớn không đi nữa, liền đề nghị Lasima ở lại làm giúp việc, đổi lấy chỗ ở. Ông bố chồng cũng hùa theo, ông nói, kho không thể cho ở miễn phí, vừa phải đưa tiền sinh hoạt, vừa phải làm việc. Con trai lớn nói, ở kho thì chỉ cần đưa tiền sinh hoạt, còn chăm sóc ông thì để Soja làm, bảo Soja lo cho ông đi. Ông bố chồng thấy cũng có lý, liền nói với Soja, sau này Soja sẽ chăm ông, còn con trai lớn lo chi phí sinh hoạt, coi như là đưa tiền sinh hoạt rồi. Nhưng Soja không đồng ý. Con trai lớn nói, nếu Soja chịu ra kho, thì anh và Lasima sẽ chăm ông bố chồng. Soja không chịu ở kho, cô ta quay người bỏ đi. Ông bố chồng nói, ông đồng ý với đề xuất của con trai lớn, bảo anh đi đón Lasima từ nhà mẹ về, đừng ở nhà mẹ lâu nữa, nói ra ngoài không hay. Con trai lớn nói với ông bố chồng, ông cũng biết, để Lasima về nhà mẹ là không ổn rồi à. Ông bố chồng nói, ông cũng bất đắc dĩ thôi, con trai lớn đi rồi, trong nhà chẳng còn ai lo ăn uống, bảo anh đón Lasima về, tiện thì mua thêm đồ. Con trai lớn nói, chăn đắp của anh giờ không còn nữa, bảo ông bố chồng đưa cho anh một cái. Ông bố chồng nói anh tự nghĩ cách, ông chỉ cho ở thôi. Con trai lớn đi tìm Soja đòi chăn. Soja nói, muốn lấy chăn thì phải để cô ta chăm ông bố chồng. Con trai lớn nói với cô ta, chăm ông bố chồng vốn là việc Soja nên làm, nếu cô ta không muốn thì tự thuê người chăm đi. Sau đó con trai lớn quay lại nói với ông bố chồng, nếu Soja không chịu chăm ông thì ông tự tìm người chăm lấy. Ông bố chồng nói ông già rồi, không muốn lo mấy chuyện khác, chỉ cần có đồ ăn và có người chăm ông là được. Còn chuyện con trai lớn tối ngủ, có chăn hay không, ông không quan tâm, bảo anh tự đi tìm Soja. Con trai lớn nói, mọi người ở nhà lớn ấm áp, còn tôi, Lasima và bọn trẻ lại phải ở trong kho lạnh. Ông bố chồng định mặc kệ những chuyện Soja làm sao. Ông bố chồng nói chăn là Soja giặt, đợi khô rồi hãy sang lấy. Con trai lớn nói chuyện chăn,
ông bố chồng giải quyết được. Chỉ cần ông bảo Soja đưa ra là cô ta sẽ nghe. Nhưng ông không chịu làm vậy, chỉ đang làm khó họ thôi. Tóm lại tôi chỉ lo tiền sinh hoạt thôi. Còn chuyện của ông đừng bắt tôi quản. Sau này ông có ốm đau thì cũng tìm Soja chăm, đừng gọi tôi nữa.